Thương là đáng tiếc con gái của bà lắm. Các mà đừng ra giờ đổ nhau giờ các con người đi một đằng. Bà không phải khó đâu. Bà khó thấy chúng tôi cũng nghĩ khó lắm. Cái con gái tôi nó có công ăn việc làm rồi. Bây giờ tôi nghĩ là con gái tôi vẫn nuôi được tôi với mà bà thôi. Bà không phải lo đâu, nếu bà không chê thì cứ lên đây mà ở với các con. Thương đâu quá. Bà không phải có nhiều đâu. Còn nếu ở với bà lúc đấy bà mẹ đẻ này đấy thì mẹ nghĩ là chắc càng hạnh phúc thêm nữa. Con ơi, chặt cây kia đi, chặt cho nó sang bên kia để đừng cho nó đến cây con này được. Về hồ mẹ đẩy cây đổ xuống dưới đường một tí đi. Dưới đường thì nó kéo xuống không con này. Con đấy lá vứt đi dưới đường. Em đi lại phá ngã người ta tự mua. Con ơi, con cố gắng nuôi vịt để khi nào nó đẻ chứ mẹ con mình nhặt đi bán nhỉ. Đi thôi con ơi.
Con ơi, mẹ công nhận là cá mùi cũng tốt thật nhỉ. Còn hộ mẹ con mình xây được cái bể này. Còn mấy một hàng gạch chưa xây được thôi. Chắc để mấy hôm khô mẹ con mình mới chát thôi nè. Cảm ơn cháu Mùi đấy. Công ty mẹ con mình không biết làm nữa, không biết xây nữa. Rất là cảm ơn. Cháu Mùi rất quá tốt rồi. Cháu Mùi thì người quá tốt rồi. Nhưng mà mẹ nghĩ là cháu Vân ấy, như kiểu ghen cháu Mùi với con ấy. Nó hay nói mẹ không chịu được. Mẹ nghe cháu Vân nói cái kiểu chuyện đấy là mẹ khẳng nghi là đúng là cháu Vân nghi ngờ con với cháu Mùi. Không thì không nói cái chuyện đấy như thế đâu. Với lại cháu Vân này mẹ nhìn như kiểu nó có vẻ nó không tốt tính đâu nhỉ. Rồi con đi làm với cháu Vân có ghen, có chửi cái gì, mắng cái gì con không? Có. Nào mẹ nhìn mẹ biết rồi. Toàn nói cái kiểu nói tục cho cháu Mùi đấy. Mẹ nhìn thấy như thế này không được đâu. Mình làm bạn bè cùng nhau đi, mình phải làm tốt với nhau. Ghen làm gì, có phải mình yêu đâu nhỉ con này. Đấy là nhận chị em mà. Con ơi, mẹ ngồi đây nhìn vịt chắc đói lắm rồi, phải kêu nhiều lắm. Mẹ đi thái ít chuối nuôi vịt đấy. Tí mẹ thái xong con hổ mẹ băm nhé. Băm nhỏ nhỏ nó mới ăn rồi. Dạy xong rồi thái chuối đấy.
này. Được chưa con? Con ơi, chắc mấy con mình hối nhau khiêng cái kệ xuống đây để hoa thôi. Cái này khó lấy ra đấy nhỉ con nhỉ? Lấy cái búa kia bẻ mấy cái đinh kia ra, xong mới cởi hết, xong mới đến ở dưới này. Còn không cởi được nữa đấy. Cái này không có máy tháo, biết ông tháo nó không thấy hơi chắc lắm. Con bẻ sắp xong á? Đấy, cố gắng bẻ từ từ thôi. Bẻ quá thì nó được rồi. Anh nhé. Được mẹ. Đặt để chỗ nào được con thử đặt thử bên này xem nào. Đặt ngang bên này con này nào. Đấy. Cái này chắc
ở dưới đáy xi vàng chút. Nhấc lên xem nào con ơi. Đặt ở dưới đẹp quá đi lại đúng chỗ. Này chắc được rồi, nhưng mà nó là độ đấy con ạ. Cái thế hết kia về buộc không thì độ đấy. Đúng cho con được. Buộc tí vào nhé. Nằm. Đây. Cái hoa to kia có lấy về không? Đây con ơi. Con lấy đi đặt ô ở bên ngàn đấy. Đấy, đặt như thế được rồi. Cam đi con. Không phải. Chào bà nhá. Hai mẹ con ở nhà à? Vâng, bà lên đây à? Vâng, bà vừa Ngồi lên. đi. Lâu lắm không gặp bà rồi. Đúng Không thấy rồi. bà lên. Này mới rảnh rỗi lên từ thăm con. Từ trước Tết là bà về đấy một lần, xong bà về bà ở với ai? Vâng, bà về ở với anh em làng xóm thôi. Ở với anh em làng xóm à? Vâng. Xong qua Tết rồi xong này tôi mới lại đi làm thuê, xong giờ mới về được 2-3 hôm nay. Vừa về được 2-3 hôm à? Vâng. Xong mới lên viện nó lên thăm con. Bà lên thì tốt rồi. Nước đi bà. Vâng, không đấy. Con tôi cứ tưởng là bà còn ở với con trai út của bà.
con trai út giờ nó đi đâu không ở nhà đâu. Ở nhà. Vâng, còn có nhà ở ấy, xong giờ đi nhà làng xóm thôi bà. Ở nhà làng xóm á. Thương quá nhỉ. Lâu lắm đâu bà không được lên mà bà giờ xây được cái bếp này đó rồi, xây được cái bể nhà bà. Vâng. Không làm thì mẹ con tôi nghĩ là ở trên nhà sàn nữa đi lại hơi vất. Đúng rồi. Xây làm bếp mà lập cái bếp ở dưới này, xong là làm cái lò nấu cơm nữa, xong là xây cái bể nữa thì nó tiện. Đi lại rửa chân tay cũng tiện, với lại rửa bát cũng tiện. Làm đấy không bảo bà đi hộ làm. Bà thì đi làm rồi, còn bảo bà làm gì? Biết Bà rồi, đi làm thuê rồi. biết rồi, làm thuê mà nếu bảo đi thì cũng là cố gắng cả về Ôi thôi. bà ơi, đi làm thuê xa lắm, bà gọi một tí thế này bố công gọi bà đâu. Thế bà là hiểu thế là nhưng mà nghĩ là thương con dâu quá. Thương có con lên chơi là được rồi, lên thăm là được rồi. Tôi cũng là đáng tiếc con gái của bà lắm. Chẳng không biết là lý do mà hai vợ chồng các con bỏ nhau. Nên ra là bỏ nhau ra bây giờ là bà đi không có chỗ mà ở Đồng Đông. Nhưng không bỏ nhau ấy thì có con dâu là ở với nhau là có chỗ dựa rồi. Bà nói đúng rồi, nhưng mà chuyện này thì bây giờ cũng gọi là nguội rồi. Không phải nhắc nhiều nữa bà. Nhắc nhiều quá thì tôi cũng sợ là con gái tôi buồn đấy. Không phải nhắc nhiều nữa. Nói, hai bà mình gặp nhau, mình với con gái của tôi gặp nhau thì mình nói chuyện khác thôi. Khác mà đâm ra giờ bỏ nhau rồi các con người đi một đằng. Bà không phải khó đâu. Bà khó Giờ thế cũng có nhà chúng tôi ở. cũng nghĩ khó lắm. Bây giờ khó cũng không lại được rồi. Đã ly hôn hết rồi, bây giờ khó cũng không lại được rồi. Không quay lại được rồi. Bà không phải khó nữa. Người ta yêu nhau lắm mà đâm ra mà bỏ nhau giờ là đâm ra cho bà ông Đông không có chỗ mà dựa. Không sao đâu. Nếu Bây không giờ bỏ nhau ấy thì bà lại quay lên đây thì có con dâu con trai. Giờ con dâu con trai không có thì giờ bà không có chỗ mà ở, còn đi làm thuê linh tinh. bà không nghĩ gì nhiều nữa. Dù sao hai đứa bỏ nhau thật, nhưng mà nếu bà đi làm về đấy, bà không có chỗ ở đấy thì bà cứ vào lên trên này xong ở với mẹ con tôi. Mẹ con tôi cũng quý bà mà. Bà nói thế là cũng đúng thôi, nhưng mà Tôi vẫn thấy thương bà mà. Và con gái của tôi cũng thấy thương bà mà, có sao đâu. con trai đã bỏ con dâu rồi mà lại bảo là bà lại quay lên ở với con dâu là con gái của bà cũng không nên. Bà không phải nghĩ nhiều đâu. Bà Bà đi làm nghĩ về bà cứ lên đây mà ở với hai mẹ con tôi là được rồi. Không phải nói nhiều nữa bà. tôi cũng khổ lắm bà. Con trai cả cũng là giống con trai út của tôi, nhưng mà giờ bà đi làm về chả có nhà mà dựa. Bà chả biết con trai út đã dựng nhà cho nhà bà. Con trai của bà à? Bà hỏi con hàng hả? Vâng. Chưa dừng đâu bà. Mấy hôm đi. Cái bà Sùng Tiến ấy còn lên đây mà bảo hai mẹ con tôi đi mà. Bảo bắt gà đi, bắt vịt đi cho chúng nó làm rau ấy. Vâng. Chưa dừng đâu. Mấy hôm Bà khổ lắm. Không, bà không phải khóc đâu. Khóc nhiều mẹ con tôi càng thấy buồn nữa. Không phải khóc, cùng nhau vui lên đi. Cùng nhau vui lên mới vui thôi. Cứ nói nhiều khóc thì mẹ con tôi cũng thấy đồng lòng lắm. Không phải khóc nhiều đâu. Con mắt bà thương lắm. Nếu không bỏ nhau ấy thì bà đi làm về thì lên với các con ở, đâm ra khổ lắm. Con cũng hư lắm. Bỏ nhau không biết, ai cũng biết là bỏ nhau. Bà, lúc nãy tôi cũng nhắc nhở cho bà rồi. Bà đừng khó nhiều nữa. Tuy rằng hai đứa chúng nó bỏ nhau thật, ly hôn thật, nhưng mà tôi vẫn coi bà là làm thông gia nhau mà. Bà đi lại bà cứ lên đây mà ở đi. Mẹ con tôi không sao đâu. Biết rồi, nhưng mà
thằng con nó hư nó bỏ con dâu đi, đâm ra lại bảo là bà lại lên ở với con dâu, với bà cũng không nghĩ cũng không nên. Không sao đâu, mẹ con tôi vẫn coi bà làm thông gia nhau mà, bà đừng khó nhiều nữa. Thấy bà thấy ở với hai mẹ con tôi bà thấy ngại thì con trai của bà cũng sắp dựng nhà rồi, bà không phải ngại đâu. Nếu con trai của bà dựng nhà xong bà đi làm về xong bà ở với con trai của bà 1-2 hôm cũng được. Với lại hay là bà lên ở với mẹ con tôi cũng được mà, bà không phải ngại đâu. Tôi bà nói thế đúng thật, vì con trai đã bỏ rồi mà tôi lên đây cũng thấy ngại lắm. Bà không phải ngại đâu. Tôi đi làm về ấy, tôi ở với nhà bạn mấy hôm cũng được với bà. Thế lên đây ở với mẹ con tôi cũng được mà. Bà không phải khó nhiều đâu, khó nhiều sức độ mà tôi lắm. Đây, bà đừng khóc nhiều nữa. Bà khóc nhiều tí tôi cũng khóc theo bà ấy. Vì số mẹ con tôi cũng khổ mà. Tôi khuyên bà ấy, bà đừng khóc nhiều nữa nhá bà nhá. Khóc nhiều tí tôi cũng khóc theo bà đấy. Số mẹ con tôi cũng khổ lắm. Chẳng qua tôi không kể ra cho bà biết thôi. Không kể bà cũng biết rồi, cũng nhìn thấy rồi. Thôi bà, mọi chuyện đã như thế rồi, mình phải cố gắng thôi. Mình quên đi thôi, mình không phải khóc nhiều đâu. Khóc nhiều nó hại sức khỏe đấy. Bà không nghĩ có xót xa lắm. Biết rồi, mẹ con tôi cũng như thế thôi. Cũng sống khổ lắm nhưng mà mình phải cố gắng phấn đấu lên chứ. Đang im đang lành mà là người ta bỏ nhau đi. Tôi đã bảo bà rồi, bà đừng khóc nhiều. Khóc nhiều tí tôi cũng khóc theo bà đấy. Bố tôi, mẹ con tôi cũng khổ lắm. Con dâu của tôi đấy hiền lành, đâm ra là chả biết con trai của tôi là nó suy nghĩ cái gì, nó bỏ đi. Bây giờ đi long đong, giờ bà cũng không biết đi chỗ nào mà dựa. Lên đây thì các con không có con trai, có với bà mình. Bà không phải nghĩ nhiều đâu. Nghĩ xa lắm con rồi. Tôi đã bảo bà rồi, bà không phải nghĩ nhiều đâu. Gắng vui lên chứ bà. Tôi vẫn biết bà mà. Vì tôi cũng biết là con gái tôi cũng người hiền lành mà. Không phải là người thế nào mà không nuôi được mà bà đâu. Với lại bây giờ ấy, con gái tôi nó có công ăn việc làm rồi. Bây giờ tôi nghĩ là con gái tôi vẫn nuôi được tôi với mà bà thôi. Bà nếu bà không có chỗ dựa bà cứ đi làm về, bà cứ lên đây mà ở với mẹ con tôi. Bà nói thế được nhưng mà không tiện đâu, vì con trai đã bỏ nhau rồi. Đến lúc bà ấy, tôi ấy đi làm ấy, nếu không có chỗ ở ấy tôi lên thăm thì lên thăm thôi, nhưng mà bảo là nuôi cả bà ấy, không nuôi được đâu bà. Vẫn được mà, tôi nghĩ con gái tôi bây giờ có việc làm rồi vẫn nuôi được bà đấy, với tôi đấy. Mình già mình ăn ít thôi, mình còn làm được mình giúp việc nhà xung quanh, giúp cho để con gái đi làm là được rồi. Biết rồi mà nghĩ là cũng không nên, con trai bỏ nhau rồi đâm ra lại lên đây là bà với con dâu lại nuôi cũng không tiện. Đấy, tôi đi làm về ấy thì tôi lên thăm bà này con dâu thôi. Phải nghĩ ở đây ở mình chắc chắn là không ở được đâu bà. Không sao đâu bà. Không phải là bà bảo con trai bỏ con gái tôi đâu. Đây là tại con trai của bà có tự bỏ thôi, có tự ly hôn thôi. Bà cứ không phải nghĩ như thế đâu, bà cứ ở lên đây mà ở với mẹ con tôi cũng được. Với lại bà lên ở với mẹ con tôi ấy, thì con gái đi làm, bà còn với tôi đi chặt chuối, và tôi còn có bạn đi ấy. Không thì một mình tôi khác đi, không thấy có bạn đâu bà. Bà không phải nghĩ nhiều đâu. Con trai của mình cái gì nào như thế nào. Thế bà ơi, thế con dâu tôi có việc gì, làm việc gì bà?
Bây giờ nó đi làm theo đứa cháu Mùi tìm làm cái công trình rồi. Bây giờ đến hàng tháng thì có tiền lương rồi. Thế Bà à? không phải lo đâu, nếu bà không chê thì cứ lên đây mà ở với các con tôi với mẹ với tôi cũng được. Bà đi công ty về đấy, không phải tôi bắt bà ở suốt đời đâu, nhưng mà lúc bà về đây bà ở với các bạn cảm thấy chán thì bà lên đây ở với mẹ con tôi cũng được. Thì bạn đi. Thế mẹ tin bà con có việc làm thì con cố gắng nhá, mẹ chúng mình con nhá, cố gắng đi con nhá, mẹ thương lắm. Thế bà đi làm về thế này bây giờ không phải ở nhà là của các con làm nhà. Vâng, rồi vừa đi làm về nhưng mà các con ấy là làm nhà vào ngày nào bà? Vào hôm mùng 6 âm lịch ấy. Mùng 6 à? Vâng, sắp đến rồi bà. Ở nhà đi hộ các con làm đấy, tôi cũng đi mà. Mẹ con tôi còn bắt cả vịt cả gà đi cho ấy. Tôi định đi nhưng mà nếu các con làm nhà thì các con bảo đến thì đến hộ làm. Không cần con bảo đâu, có tôi nói nhắc nhở ngày đấy là được rồi. Bà cứ đi làm đi, cả mẹ con tôi cũng đi mà. Nếu con bảo đến thì đi hộ, mà các con không bảo đến thì tham gia mình các lao đầu vào làm thì các con lại nói bảo là mẹ con có mời rồi mà đến, như thế nó phải bảo mới biết đến, nếu không bảo thì tôi cũng không phải con hàng bảo đâu. Tôi cũng là bà Sùng Tiến đấy, lên hỏi gà hỏi vịt thì tôi mới biết thôi. Xong tôi hỏi ngài thì thấy bà nói tôi mới biết. Vâng. Thế tôi cũng không biết, nhưng mà bà nói thì mới biết bà con chỉ bị làm nhà. Bị làm rồi. Thôi bà ơi, tôi cũng xin phép bà lại con đâu hướng đi về đâu. Cũng vừa đi làm về chạy lên thăm bà lại con dâu. Giờ tôi xin phép tôi về đây. Thằng nào bà cũng lên đến đây rồi, ở là với mẹ con tôi 1-2 hôm. Biết thế rồi nhưng mà tôi không ở được với bà. Sao ở đây chơi với mẹ con tôi 1 hôm 2 hôm cũng được mà. Tôi đi về nhé. Có sao đâu. Với bà nhé, con dâu ở lại nhé. Cố gắng con nhé. Bà đi thật à? Con đi nói. Ôi trời ơi, về đến đây ở với mẹ con tôi 1 tối cũng được mà, 1 hôm cũng được mà. Con đây, cố gắng thôi, con nhé. Không phải không nhiều đâu, mình cứ cố gắng mạnh mẽ lên thôi. Bà Thương dâu quá. Bà không phải không nhiều đâu. Thế bà nhé, bà lại nhé. Bà đừng có nhiều nhé, có nhiều tí tôi cũng không cho bà ấy. Bà đi từ từ ơi. Bà về cẩn thận nhá bà nhá. Về nhá. Vâng. Con dâu lại nhá. Khi nào bà đi làm công ty về xong bà lại lên chơi với mẹ con tôi nhá. Vâng. Bà về đây. Vâng. Cố gắng lên thôi, đừng khó nhiều nữa. Thương bà thế nhỉ. Hiền như bà này còn nhìn được. Không như bà Sùng Tiến đâu. Bà Sùng Tiến á, cứ lên đây á, đòi gà này, đòi vịt này, đòi con nào to mới bắt. Như thế thì mẹ không thích đâu. Thôi, không nói nhiều nữa, mẹ con mình về nhà đi. Mẹ nhìn thấy mẹ chồng đẻ của con ấy thì mẹ nhìn thấy hiền lắm nhỉ, nhìn thấy dễ thương thật. Nếu như bà Sùng Tiến cũng được một nửa như bà này chắc không đến nỗi hai vợ chồng con bỏ nhau đâu. Mỗi lần á bà Sùng Tiến lên đây á toàn tìm cách hãm hại con này, nói nọ nói kia với mẹ này, toàn đòi ăn này, vịt đòi cũng đòi con to mới bắt được, con gà cũng đòi con to. Thì bà Sùng Tiến thì mẹ cũng không thích đâu, thì nó lên nó toàn tìm cách hãm hại con. Mẹ nghĩ là nếu trước các con còn lấy nhau đấy, còn ở với mẹ nội mẹ chồng đẻ này đấy, thì chắc các con rất hạnh phúc đấy. Nếu không như ở với bà Sùng Tiến thì mẹ nghĩ là chắc là con trai
Nó bỏ con như thế, con dễ đấy. Nhưng mà bà này là quá tốt, nhưng mà là con này không gặp hiền lành. Mấy lần đi làm về còn bên thăm con rồi thăm mẹ nữa, còn thương con còn khóc nữa. Nói đi nói lại mẹ cũng thấy muốn nước mắt rơi với bà. Bà này quá hiền lành. Nếu như ngày xưa ấy thì bà Sùng Tiến không tìm cách hãm hại con ấy thì chắc bây giờ mẹ được cháu bé rồi, với lại chắc là con còn được mấy đứa cháu rồi. Còn nếu ở với bà lúc đấy, bà mẹ đẻ này đấy thì mẹ nghĩ là chắc càng hạnh phúc thêm nữa. Tại vì bà Sùng Tiến này là quá độc ác đi, lúc nào cũng lên tìm cách hãm hại con, lấy thuốc cho con uống phá thai này, lấy thuốc cho con uống tránh thai này. Bây giờ có lúc mẹ nghĩ là mẹ thấy bực lắm, mẹ thấy ghét lắm bà Sùng Tiến ấy, nhưng mà chẳng qua mẹ không nói thôi. Nếu không tại bà Sùng Tiến thì bây giờ mẹ có cháu bé rồi. Nói đến bà Sùng Tiến mẹ thấy bực lắm. Bây giờ chuyện này đã qua rồi, không nhắc lại nữa. Với lại bây giờ con đã có công ăn việc làm rồi, mình không phải lo đâu. Để con mình phải cố gắng thôi, đuổi nhau mà sống thôi. Cố gắng sống cho vui nhá, đừng có mà nghĩ chuyện dại dột nhá. Cố gắng có việc làm thì cố gắng làm nhé. Mẹ lên nhà tìm nấu cơm nhá, con ngồi đây nhé. Nhà nồi nấu cơm đã.